Giống như cái video trước đó, cái video mà tôi trên tay nhanh con Xiaomi 15T Pro, thì đây sẽ là một cái video tôi sẽ nói kỹ hơn về Xiaomi 15T Pro ở tất cả những yếu tố mà các bạn quan tâm về con máy này luôn. Chúng ta sẽ nói về thiết kế, chúng ta sẽ nói về màn hình, hiệu năng, camera, pin cũng như là tốc độ sạc. Nói chung là tất cả mọi thứ tôi sẽ chia sẻ với các bạn sau khoảng thời gian từ 5 cho đến 7 ngày khi mà tôi trải nghiệm Xiaomi 15T Pro. Và để không mất thêm thời gian của các bạn nữa thì chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu video ngay sau phần intro. Cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Xiaomi 15T Pro đó chính là về phần thiết kế. Trên thực tế nhá, cá nhân tôi đã cực kỳ ấn tượng và cũng rất thích cái thiết kế của Xiaomi 14T Pro năm ngoái luôn. Nó có một cái thiết kế đẹp, cân đối, đơn giản, tinh tế và trên thực tế là nhìn nó cũng không có sự khác biệt so với cả những dòng điện thoại flagship cho lắm. Đó cũng là lý do vì sao khi mà có những cái thông tin liên quan đến Xiaomi 15T Pro ấy, thì cá nhân tôi cũng đã kỳ vọng rất là nhiều. Và trên thực tế khi mà tôi cầm trên tay con máy này, trải nghiệm cũng như là sử dụng trong vài ngày vừa qua thì nó cũng không làm cho cá nhân tôi cảm thấy thất vọng, nhưng nó cũng không làm cho cá nhân tôi cảm thấy thỏa mãn. Lý do mà tôi không thấy thất vọng về mặt thiết kế của con Xiaomi 15T Pro đấy chính là nó vẫn giữ lại được những cái nét cao cấp, những cái điểm cộng đã làm nên thương hiệu của Xiaomi 14T Pro. Ví dụ như là chúng ta có phần khung viền được làm từ kim loại này, chúng ta sẽ có phần mặt lưng được làm từ kính này, chúng ta cũng sẽ có phần mặt trước được bảo vệ với một cái lớp kính nó cứng cáp hơn. Bên cạnh đó thì năm nay nguyên một cái khung viền của camera ấy, thì chúng ta cũng sẽ có thêm một cái đường cắt theo dạng là diamond cut. Nhờ đó thì các bạn có thể thấy luôn là cái cụm camera nó cực kỳ nổi bật và nó cũng nhô lên khá khá so với cả Xiaomi 14T Pro năm ngoái luôn. Nếu như mà con Xiaomi 14T Pro năm ngoái cái cụm camera trông nó kiểu ẩn đi một tí, trông nó kiểu dạng như là ít thu hút hơn, thì năm nay cái cụm camera ở trên Xiaomi 15T Pro nó đã thu hút hơn rất nhiều các bạn ạ. Không chỉ ở cái câu chuyện là nó có một cái thiết kế to hơn đâu, mà còn ở cái câu chuyện là Xiaomi đã tạo lên những cái điểm nhấn ở ngay trên cụm camera. Khi mà chúng ta nhìn từ mặt sau thì chúng ta sẽ bị thu hút ánh nhìn ngay trực tiếp vào phần cụm camera này luôn. Bên cạnh đó, cái điểm mà Xiaomi 15T Pro nó chưa làm cho tôi cảm thấy thỏa mãn đấy chính là cái phong cách thiết kế này của Xiaomi nó vẫn còn những cái điểm nó chưa thật sự là cao cấp cho lắm. Ví dụ nha, với một dòng điện thoại cao cấp thì chúng ta luôn luôn để ý đến từng chi tiết một, từng cái đường cong một. Thì với cá nhân tôi là một người đã sử dụng rất nhiều những cái dòng điện thoại cao cấp như kiểu là 17 Pro Max, S25 Ultra, Xiaomi 15 Ultra, thì chỉ riêng cái việc là cái đường cong ở bên trong cái cụm camera này nó không khớp, nó không tương xứng với cả cái đường cong bên ngoài của khung viền là nó đã khiến cho tôi cảm thấy gai mắt rồi các bạn ạ. Và trên thực tế nha, khi mà tôi cầm con máy này với cả con Xiaomi 14T Pro nhìn từ mặt sau thì bản thân tôi lại có thiện cảm với một cái phong cách thiết kế mà cái cụm camera nó không quá nổi bật, nhưng cái đường cong của nó làm cực kỳ chỉnh chu và làm nó rất là khớp so với cả cái đường cong của khung viền luôn, nhìn nó cực kỳ thuận mắt các bạn ạ. Bên cạnh đó, nếu như mà các bạn để ý kỹ thì cái việc mà Xiaomi họ bố trí những cái cụm camera bên trong thì nó cũng không có đẹp cho lắm. Ví dụ như cái đèn flash, thay vì Xiaomi để bên trong thì Xiaomi họ lại để bên ngoài. Trong khi đó đối với mặt sau của con Xiaomi 15T thường nha, thì họ lại để được cái đèn flash ở bên trong. Nhờ đó thì nhìn cái phần mặt lưng nó đơn giản, nó đẹp và nhìn nó gọn hơn. Còn nhìn mặt lưng của con Xiaomi 15T Pro thì tôi vẫn có một cái cảm giác nó hơi gai mắt một tí. Chứ còn trên thực tế những yếu tố khác, ví dụ như là chất liệu này hay là cái tông màu sắc, tông màu mà Xiaomi họ gọi là rose gold ấy, thì nhìn nó vẫn rất là đẹp, nhìn nó vẫn rất là sang. Chỉ có điều là cá nhân tôi sẽ hơi khó tính trong cái khoản thiết kế một tí, làm sao nó phải cân xứng, làm sao khi mà chúng ta nhìn vào nó phải thuận mắt thì nó sẽ tạo một cái cảm giác chúng ta muốn cầm con máy này để sử dụng hơn. Mặc dù vậy thì cái yếu tố tiếp theo sẽ là cái yếu tố mà cá nhân tôi cực kỳ ưng ý ở trên Xiaomi 15T Pro, đó chính là về phần màn hình. Năm nay thì Xiaomi họ đã quyết định nâng cấp cái kích thước màn hình lên là 6,83 inch. Bên cạnh đó thì những cái thông số trang bị bên trong màn hình của Xiaomi 15T Pro thì cá nhân tôi nghĩ rằng là đó đều là những cái thông số tốt nhất mà các bạn có thể mua ở trong cái khung mức giá này. Ví dụ như là chúng ta sẽ có tần số quét cao 144 Hz này, chúng ta sẽ có độ phân giải đến tận là 1,5K, chúng ta sẽ có độ sáng rất là cao 3-4 nghìn nit. Cái này thì từ những cái đời trước là Xiaomi họ đã trang bị rồi. Vậy nên về mặt cơ bản, nếu như mà các bạn muốn tìm cho mình một chiếc điện thoại có một cái trải nghiệm thị giác tốt nhất ở trong tầm giá mà không cần phải bỏ quá nhiều tiền cho flagship thì đây, Xiaomi 15T Pro là sự lựa chọn cực kỳ tuyệt vời ở thời điểm hiện tại luôn. Đó là còn chưa kể những cái chỉ số khác, ví dụ như là PWM để hỗ trợ cho các bạn chơi game tốt hơn thì con máy này nó cũng sẽ được trang bị đầy đủ. Do đó nó là một sự lựa chọn cực kỳ tuyệt vời cho những anh em nào quan tâm đến cái câu chuyện là giải trí, xem phim, lướt TikTok ở trên điện thoại thì Xiaomi 15T Pro làm rất tốt cái điều đó. Hơn nữa nha, mặc dù là sở hữu một kích thước màn hình rất là lớn, gần 6,9 inch, tức có nghĩa là gần ngang với cả iPhone 16 Pro Max hoặc là iPhone 17
Pro Max, nhưng cái cảm giác khi mà chúng ta cầm nắm ở trên tay ấy, thì nó cực kỳ đầm và cực kỳ chắc chắn luôn. Và cái trọng lượng của con Xiaomi 15T Pro này cũng không quá nặng nếu như mà chúng ta so với cả iPhone 16 Pro Max hay là iPhone 17 Pro Max, nó chỉ rơi tầm khoảng là 210g mà thôi. Hơn nữa con máy này nó có một cái thiết kế với một cái tỷ lệ mà cá nhân tôi thấy rất là cân đối luôn. Từ cái bề ngang cho đến bề dọc của nó tạo một cái cảm giác cân đối vừa phải và trọng lượng được phân bổ đều. Vậy nên khi mà chúng ta cầm trên tay ấy, thì nó cũng phần nào đấy nó giảm bớt áp lực lên cái ngón tay út, và phần nào đó sẽ giúp cho các bạn có thể yên tâm sử dụng trong thời gian dài mà đỡ bị nhức mỏi hơn. Chỉ riêng hai yếu tố trên đấy chính là thiết kế lẫn màn hình thì cá nhân tôi thấy là Xiaomi 15T Pro đã có những cái điểm cộng để cho các bạn hoàn toàn có thể xuống tiền mua em nó. Ở thời điểm hiện tại nếu như mà các bạn muốn mua ấy, thì giá của Xiaomi 15T Pro sẽ rơi tầm khoảng là hơn 18 triệu cho phiên bản thấp nhất là 12GB RAM và 256GB. Còn nếu như mà các bạn muốn có một cái bộ nhớ cao hơn là 512GB thì mức giá sẽ rơi tầm khoảng là hơn 19 triệu. Tuy nhiên giống như là tất cả những cái đợt bán hàng khác của Xiaomi từ trước đến nay, nếu như mà các bạn mua đợt đầu này thì các bạn sẽ được tặng kèm là một cái loa Bluetooth. Nếu như mà các bạn không lấy loa thì các bạn sẽ được giảm trực tiếp đối với tầm khoảng là 500 cho đến 1 triệu. Và bên cạnh đó thì Xiaomi họ cũng có những cái chương trình hậu mãi rất là ok. Ví dụ như là các bạn sẽ được bảo hành đến tận là 24 tháng này, các bạn sẽ có hỗ trợ trả góp 0% trong vòng 12 tháng. Và Xiaomi họ cũng cam kết update đến tận là 4 phiên bản Android cho Xiaomi 15T Pro. Thì đây cũng là cái quãng thời gian lâu dài nhất mà Xiaomi họ hỗ trợ cho điện thoại của họ. Thậm chí là những cái dòng điện thoại cao cấp flagship như kiểu là Xiaomi 15 thì các bạn cũng được hỗ trợ tối đa cũng chỉ là 4 phiên bản Android mà thôi. Vậy nên là với việc mà Xiaomi họ cam kết update 4 phiên bản Android như thế này là quá ngon cho một con máy thuộc phân khúc mức giá tầm trung cận cao cấp rồi các bạn ạ. Thế thì nếu như mà được update Android lâu dài như vậy thì cái hiệu năng của con máy này có đủ để cho các bạn có thể sử dụng được trong thời gian dài như vậy hay không? Thì câu trả lời của tôi là anh em dư dùng luôn. Trang bị bên trong con Xiaomi 15T Pro này chúng ta sẽ có con chip là Dimensity 9400 Plus. Và khi mà tôi chấm điểm AnTuTu trước đấy trong cái video mà trên tay nhanh của tôi là tôi chưa chấm được nha. Còn bây giờ tôi đã chấm được rồi thì cái điểm AnTuTu của nó rơi tầm khoảng là hơn 2,4 triệu điểm. Đây là một cái điểm số cực kỳ cao luôn các bạn ạ. Và với điểm số này thì các bạn hoàn toàn có thể yên tâm chơi hết tất cả các thể loại game mà đang có mặt ở trên thị trường. Tất cả các game mà các bạn có thể tải được ở trên CS Play, từ nặng cho đến nhẹ, các bạn đều có thể chơi được ở trên con máy này một cách cực kỳ mượt mà. Anh em cứ tự tin bật max setting khi mà chơi game cho tôi. Và con chip Dimensity 9400 Plus cũng là con chip mạnh nhất đến từ nhà Dimensity được trang bị ở bên trong Xiaomi 15T Pro. Và đây cũng là con máy duy nhất đang bán trên hãng tại thị trường Việt Nam được trang bị con chip này. Còn nếu như mà chúng ta nhìn rộng ra ở các thị trường khác thì Trung Quốc cũng có một vài con được trang bị rồi, ví dụ như là Oppo Find X8s hay là mấy cái con Vivo ấy thì cũng đã được trang bị con chip này rồi. Do đó thì chúng ta cũng đã có những dòng sản phẩm trước, cũng đã có những cái video trước kiểm tra về hiệu năng của con chip. Vậy nên là các bạn càng có lý do để yên tâm hơn về hiệu năng của con chip này. Bên cạnh đó nha, mặc dù đây là một con chip mới nhưng mà cái khả năng tối ưu cho game của nó rất là tốt luôn. Ví dụ như là cá nhân tôi đã chơi thử tựa game Delta Force thì đây là một cái tựa game mới. Các bạn hoàn toàn có thể bật được ở mức FPS là 120 với cái mức đồ họa là tuyệt vời nha. Tức có nghĩa là các bạn có thể chơi tựa game này với một chất lượng hình ảnh cao mà FPS của nó cũng cao không kém. Nhờ đó thì chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm chơi game mượt mà, đồ họa đẹp. Thì cảm giác khi mà chúng ta chơi game ở trên con máy này nó sẽ đã hơn rất nhiều so với cả những con máy khác vốn chưa được tối ưu quá ngon giống như là Xiaomi 15T Pro. Thậm chí nhá, ở thời điểm hiện tại nếu như mà các bạn mua iPhone 17 Pro Max thì tựa game Delta Force nó còn không hỗ trợ cho con iPhone 17 Pro Max ngon bằng so với cả Xiaomi 15T Pro luôn. Với 17 Pro Max các bạn chỉ có thể chơi được 120 FPS với đồ họa là tiêu chuẩn thôi, chứ không chơi được ở mức đồ họa là tuyệt vời giống như là trên con máy này đâu. Do đó anh em game thủ cứ yên tâm mà chơi nhá. Còn về độ ổn định, nếu như mà các bạn có ý định chơi game dài ở trên Xiaomi 15T Pro thì anh em cũng yên tâm. Ở đây tôi cũng đã chấm điểm 3D Max trên con máy này thì điểm cộng đấy chính là cái độ ổn định của nó rất là cao, đến tận là hơn 77%. Bên cạnh đó thì cái nhiệt độ khi mà tăng lên ở trên con máy này thì nó cũng không quá nóng đâu. Xuyên suốt các bài test này thì nhiệt độ của nó cũng chỉ tăng từ 43 cho đến 46 độ C mà thôi. Và cái nhiệt độ này là đã mát mẻ và đã thấp hơn rất là nhiều so với cả con Xiaomi 15T. Nhiệt độ của con Xiaomi 15T nó đến tận là hơn 50 độ C, nhưng con máy này 43 cho đến 46 độ C thì cá nhân tôi nghĩ đây là cái ngưỡng mà chúng ta hoàn toàn có thể chấp nhận được. Và điều này càng chứng minh rằng là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm chơi game nặng trong thời gian dài mà không lo gặp phải những cái hiện tượng ví dụ như là nóng máy, hao pin hay là tụt FPS trong quá trình mà các bạn chơi. Còn về những cái tính năng được trang bị bên trong Xiaomi 15T Pro thì ở thời điểm hiện tại hơi đáng tiếc một tí. Cái phiên bản mà tôi đang có ấy, thì chúng ta vẫn sẽ chỉ có là HyperOS 2 cũng như là Android 15 mà thôi, chúng ta chưa được nâng cấp lên Android 16. Và trong thời gian sắp tới, đợt vừa rồi tôi vừa mới đi sự kiện thì Xiaomi họ có chia sẻ là họ sẽ nâng cấp HyperOS
S3 cho Xiaomi 15T và Xiaomi 15T Pro sớm thôi các bạn ạ. Và chỉ khi nào các bạn được nâng cấp lên HyperO S3 thì lúc này các bạn mới có những cái tính năng mới liên quan đến AI cũng như là thay đổi về mặt giao diện này kia. Chứ còn ở thời điểm hiện tại thì với phiên bản HyperO S2 ấy, thì nó khá là nhàm chán các bạn ạ. Nó cũng chẳng có gì mới mẻ đâu. Loanh quanh lèo tèo thì cũng chỉ là những cái tính năng cũ anh em Mi Fan đã vốn quá quen thuộc mà thôi. Vậy nên nếu như các bạn là Mi Fan thì anh em cứ bỏ tiền ra mua Xiaomi 15T Pro đi. Trong thời gian sắp tới khi mà chúng ta được nâng cấp lên HyperO S3 thì lúc này chúng ta sẽ có rất nhiều những cái tính năng mới, rất nhiều những cái tính năng thú vị mà có lẽ là các bạn cũng sẽ không ngờ tới đâu. Camera là yếu tố mà cá nhân tôi sẽ muốn chia sẻ với các bạn trong một cái video riêng, chứ sẽ không muốn gom vào trong một cái video này. Bởi vì trên thực tế nha, camera của Xiaomi 15T Pro năm nay cũng đã có khá là nhiều những cái nâng cấp. Trong giới hạn của video này thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái thông số liên quan đến phần cứng thôi. Trong đó thì chúng ta sẽ có camera chính là 50 megapixel, chúng ta sẽ có một cái camera tele 5x sẽ là 50 megapixel và cái camera tele này nó sẽ là camera tele tiềm vọng luôn. Vậy nên là các bạn sẽ thấy là cái cảm biến camera tele ấy, nó sẽ là cảm biến vuông, nó sẽ khác so với cả hai cái camera còn lại. Còn đối với camera góc siêu rộng thì Xiaomi họ vẫn giữ nguyên thông số là 12 megapixel. Còn về chất lượng ảnh khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện đầy đủ sáng hoặc là trong điều kiện thiếu sáng cũng như là khả năng quay video của nó thì tôi sẽ hẹn với các bạn về một cái video đánh giá chi tiết camera của Xiaomi 15T Pro sau. Trong video đó thì tôi sẽ nói kỹ hơn. Vậy nên nếu như mà các bạn quan tâm đến camera của con máy này thì anh em tiếc gì để lại cho tôi một like, một share, ấn thêm nút chuông nhỏ nhỏ để không bỏ lỡ bất kỳ video nào mà tôi sẽ ra mắt liên quan đến Xiaomi 15T Pro, đặc biệt là nói về camera nhá. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ tạm thời bỏ qua yếu tố camera. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói đến yếu tố khác, đấy chính là thời gian sử dụng pin và tốc độ sạc. Thì đối với cá nhân tôi thì đây là hai yếu tố mà cá nhân tôi cảm thấy hơi thất vọng ở trên Xiaomi 15T Pro. Bản thân tôi thì đã kỳ vọng rằng là Xiaomi 15T Pro sẽ trang bị một cái viên pin lớn hơn, nhưng mà trên thực tế con máy này nó chỉ có viên pin dung lượng là 5500 mAh và sẽ không sử dụng công nghệ silicon carbon. Còn công suất sạc thì nó lại là một cái cải lùi so với cả Xiaomi 14T Pro. Cá nhân tôi cũng không biết vì sao cải lùi nữa cơ. Xiaomi 14T Pro chúng ta sẽ có sạc nhanh là 120W, còn Xiaomi 15T Pro thì Xiaomi họ lại giảm xuống chỉ còn là 90W mà thôi. Chỉ có một cái điểm an ủi nho nhỏ, đấy chính là với Xiaomi 15T Pro chúng ta đã được tặng kèm lại củ sạc ở bên trong hộp, chứ sẽ không bị cắt giảm giống như là Xiaomi 14T Pro nữa. Thì có lẽ với anh em Mi Fan thì đây sẽ là một cái điểm hơi buồn một tí. Bản thân tôi đã kỳ vọng với một con máy đến từ nhà Xiaomi trong phân khúc mức giá từ 18 cho đến 19 triệu thì chí ít nó cũng sẽ phải được trang bị một viên pin dung lượng là 6000 mAh và ít thì cũng phải giữ lại cái công suất sạc là 120W. Nhưng mà chả hiểu sao Xiaomi họ lại cắt giảm. Có lẽ là họ muốn cắt giảm những yếu tố phụ này để tập trung cho camera, tập trung cho hiệu năng. Thì đấy là cái phỏng đoán của tôi thôi, chứ cũng không biết là lý do vì sao Xiaomi họ lại cắt giảm các bạn ạ. Thì với cái thông số dung lượng pin là 5500 mAh thì cá nhân tôi nghĩ đây là một con số nó hơi ít cho những gì mà Xiaomi 15T Pro trang bị. Ví dụ như là màn hình của nó đã có kích thước lớn hơn thì rõ ràng là nó sẽ tiêu thụ điện năng nhiều hơn, cũng như là cái con chip trang bị bên trong cũng là một con chip mạnh hơn. Mỗi khi mà các bạn chơi game nặng ấy thì nó cũng sẽ hao tốn pin nhiều hơn. Vậy nên nếu như mà các bạn sử dụng hỗn hợp, các bạn kiểu có quay video, các bạn kiểu có chơi game nặng ấy thì có thể là con máy này nó sẽ chỉ trụ được đấy tầm khoảng là 6 tiếng rưỡi cho đến 7 tiếng đồng hồ liên tục mà thôi. Còn nếu như mà anh em kiểu lướt mạng xã hội, các bạn sử dụng những ứng dụng cơ bản, các bạn sử dụng kiểu ít khi mà chơi game nặng này kia, đi làm cả ngày xong đó chiều tối về sử dụng một vài tác vụ nhẹ nhàng ấy thì có thể là nó vẫn hoàn toàn có thể sử dụng được trong cả một ngày. Anh em tối về cắm sạc tầm khoảng là 45 cho đến 50 phút là đã có thể đầy pin con máy này rồi. Còn về loa thì cá nhân tôi đánh giá là loa ở trên Xiaomi 15T Pro năm nay có một cái chất lượng âm thanh nghe khá là tốt. Nó vẫn có bass, tất nhiên là bass của nó nghe nó sẽ không đã tai giống như là iPhone 17 Pro Max hay là Galaxy S25 Ultra đâu. Nó sẽ chỉ dừng ở mức gọi là tạm ổn vừa đủ để cho chúng ta có thể nghe nhạc hoặc là chơi game hoặc là xem phim. Những cái tác vụ đa hỗn hợp ở trên con máy này nó khá là ok. Nếu như mà để chấm điểm ấy thì tôi sẽ chấm điểm cho loa của Xiaomi 15T Pro rơi tầm khoảng là 8 trên 10 điểm. Các bạn hoàn toàn có thể nghe cái đoạn nhạc demo được thu ra từ loa của Xiaomi 15T Pro nghe tại đây nhá.
Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ chi tiết với các bạn về con Xiaomi 15T Pro này. Tất nhiên là trong video này tôi vẫn còn nợ với các bạn là chưa nói về camera của Xiaomi 15T Pro. Nhưng như tôi đã hứa thì đó sẽ là một cái video riêng nơi mà tôi sẽ đánh giá chi tiết về camera ở trên con máy này. Tôi sẽ đánh giá trong tất cả mọi điều kiện luôn, từ đủ sáng, từ thiếu sáng, từ camera 1x cho đến cả camera tele 5x, từ Leica rực rỡ cho đến cả Leica tự nhiên, cho đến cả khả năng quay video chống rung 4K 60 fps 120 fps. Tôi sẽ chiều các bạn làm một cái video riêng đánh giá chi tiết camera của Xiaomi 15T Pro này. Công việc của các bạn thì đơn giản hơn tôi rất là nhiều, chỉ cần like, share và đăng ký kênh của tôi để khi tôi ra video một phát là các bạn có cái để xem luôn, thế là được. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Liệu trong phân khúc mức giá rơi tầm khoảng là hơn 18 triệu các bạn có lựa chọn Xiaomi 15T Pro hay không? Hay là các bạn có muốn tôi so sánh Xiaomi 15T Pro với bất kỳ một con điện thoại nào khác hay không? Thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay giữa phần bình luận của video này. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả anh em đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.